Jenny chào anh chị và các bạn. Hôm nay Jenny chia sẻ cách làm dưa mắm dưa leo chay. Thì món này ăn ngon cũng giống như là dưa mắm dưa leo mặn vậy đó. Nhưng mà mình không có ngâm với nước mắm mà mình ngâm với nước tương. Món này mình có thể dùng với cơm hoặc là với cháo, ăn giòn giòn rất là ngon. Thì để làm cái món này, ở đây mình sử dụng là 2 kg dưa leo nha. Dưa leo mình chọn nó còn non á, thì mình múi dưa nó giòn, mà cái vỏ thì ăn nó không có bị dai nữa. Phần dưa này mình đã rửa sạch sẽ rồi, bây giờ mình đem cắt nó ra nha. Phần cắt thì rất là đơn giản, mình chỉ cắt bỏ 2 đầu. Rồi tiếp theo thì mình chẻ đôi ra. Dưa mình chẻ đôi xong hết rồi, bây giờ mình đem đi cạo cái ruột ra nha. Mình cạo cho sạch hết cái ruột này ra. Dưa này rất là ngon luôn á. Anh chị và các bạn nhìn xem, cái ruột nó có chút xíu à. Cái ruột nó ít á, thì cái nạc nó nhiều á, mình muối dưa ăn giòn nó mới ngon. Để mình cạo thêm một miếng nữa cho anh chị và các bạn xem nha. Cái nạc nó rất là nhiều luôn á. Cái nạc nó nhiều thì mình muối dưa ăn ngon lắm. Sau khi mình cạo cái ruột ra xong hết rồi á, thì mình đem dưa đi cắt nha. Dưa mình đem cắt lát mà mình cắt xéo xéo á, thì khi mình muối dưa nhìn nó đẹp mà nó ngon nữa. Mình cắt đừng có mỏng quá, nó dày dày như vậy nè. Thì mình muối dưa ăn giòn nó mới ngon. Sau khi phần dưa mình cắt xong hết rồi thì mình cho vào đây muối, 3 muỗng canh muối và 3 muỗng canh đường. Thì muối với đường á, giúp cho dưa nó ra nước, để khi mình muối dưa đó ăn nó giòn mà nó không có bị hư nữa. Sau khi mình cho muối với đường vào rồi á, mình xóc lên cho nó đều nha. Mình xóc lên cho nó thấm đều. Sau khi nó thấm đều rồi mình sẽ để ở đây cho nó ngấm. Mình để ở đây khoảng 1 tới 2 tiếng cho dưa nó thấm đều, nó ra nước á. Trong thời gian 2 tiếng này thì khoảng 10-15 phút mình trở lại mình xóc lên cho dưa nó thấm đều đường với muối á. Trong thời gian mình đợi dưa thì mình đi nấu cái nước muối dưa. Nước muối dưa gồm có đường, 200g đường, 200ml nước tương, 200ml nước lọc và 100ml nước giấm. Mình dùng là giấm táo á. Với 200g đường, mình lấy ra đây 2 muỗng canh, mình cho vào cái nồi trước. Rồi mình thắng lên cho nó lên màu. Thì cái nước màu này á, giúp cho dưa của mình nó lên cái màu cánh gián á, rất là đẹp. Mình bật lửa trung bình. Rồi mình để đây mình nấu, mình không có khuấy vô nha. Vì mình khuấy vô thì đường nó đóng cục lại á. Mình cứ để tự nhiên như vậy rồi mình lắc vòng vòng cho nó tan đều thôi. Khi đường mình nó lên màu đẹp rồi đó, mình cho nước vô 200ml nước lọc. Tiếp tục là 200ml nước tương. Rồi mình cho 200g đường vô luôn. Sau cùng là nước giấm, 100ml nước giấm. Rồi mình nấu cái này cho nó sôi lên. Mình nấu cho tới khi nào nó tan đường và nó sôi lên khoảng 2-3 phút. Nước tương giờ mình nấu cũng sôi được 2-3 phút rồi đó. Bây giờ mình tắt bếp và mình để đây cho nó nguội hẳn nha. Và phần dưa của mình ngâm nãy giờ là khoảng chừng được 2 tiếng rồi đó. Khi mình trở lại thì mình thấy cái miếng dưa nó mềm quẹo như vậy nè, là được rồi nha. Nếu như mình bẻ mà mình thấy nó bị gãy á, là nó chưa có được, lúc đó là mình sẽ ngâm thêm nữa. Phần dưa này mình sẽ đem xả nước lại nha. Mình xả khoảng chừng 2-3 nước vậy đó, để cho nó ra hết cái chất mặn trong dưa. Dưa mình xả được 3 nước rồi đó. Và cái nước thứ ba mình xả bằng cái nước đun sôi để nguội á. Thì cái nước đun sôi để nguội á, giúp cho dưa mình muối dưa nó không có bị hư.
Sau khi mình xả nước xong rồi á, thì mình vắt cái dưa này cho nó ra hết nước luôn nha. Mình vắt nó thiệt là ráo nước luôn. Nếu anh chị và các bạn có miếng vải mùng hoặc là cái túi vải á, thì mình vắt nó dễ hơn, nó ra nhiều nước hơn. Nếu không thì mình vắt tay như vậy cũng được. Phần tỏi thì mình cắt lát ra nha. Nếu thích thì mình có thể bằm nhuyễn cũng được. Hoặc là một ít mình cắt lát, rồi một ít mình bằm nhuyễn. Phần ớt mình có thể để nguyên trái, hoặc là mình bằm nhuyễn ra cũng được nha, tùy thích mỗi nhà. Để muối dưa mình có thể dùng cái thẩu hoặc là cái ô mà bằng thủy tinh á, để mình khử trùng. Khử trùng thì rất là dễ. Mình nấu nồi nước sôi rồi mình cho cái thẩu này vào, mình nấu khoảng chừng 3-4 phút. Rồi mình lấy ra mình để cho khô. Thì cái khử trùng này giúp cho mình muối dưa lâu á, dưa nó không có bị hư. Sau khi mình bỏ dưa vô xong hết rồi, mình cho tỏi vô luôn. Và ớt vô luôn nữa. Sau cùng là mình cho cái nước muối dưa đó, mình cho vào hết luôn nha. Cái nước muối dưa này mình để nãy giờ nó cũng nguội hẳn rồi đó. Mình cho hết vô luôn. Rồi mình dàn nó ra cho nó thấm đều xuống dưới nè. Sau cùng là mình cho vào đây cái túi nước lọc. Thì cái túi nước lọc này sẽ dằn cái dưa xuống á, để cho nó thấm đều. Rồi mình lấy cái bọc ni lông mình bịt lại. Mình đậy nắp lại rồi mình ngâm ở đây khoảng 1 ngày nha. Sau 1 ngày mình sẽ trở lại. Dưa của mình cũng ngâm được 1 ngày rồi đó. Bây giờ mình đổ cái nước này ra cái nồi, rồi mình nấu lại nha. Thì lý do mình nấu lại lần 2 này á, là để giúp cho cái dưa mình muối lâu đừng có bị hư. Mình nấu cái nước này cho nó sôi lên. Cái nước của mình bây giờ cũng sôi lên rồi nè. Bây giờ mình hớt bọt bỏ nha. Sau khi mình hớt bọt bỏ hết rồi á, thì mình tắt bếp. Rồi mình để đây cho nó nguội hẳn. Nước này mình để nãy giờ cũng nguội rồi đó. Bây giờ mình cho vào lại trong dưa. Xong rồi mình đem dưa để vô tủ lạnh, rồi mình ăn dần. Mình để rất là lâu á. Nếu như anh chị và các bạn làm dưa số nhiều á, thì mình nên nấu lại nước lần 2 nha. Để mình giữ dưa cho nó lâu, không có bị hư. Mình bịt lại rồi mình cho vào trong tủ lạnh, mình ăn dần. Rất là ngon luôn á. Dưa mình để trong tủ lạnh 1 tuần lễ nè. Bây giờ mình lấy ra mình ăn nè, nhìn rất là hấp dẫn luôn á. Cái màu vàng rất là đẹp luôn. Bây giờ mình gắp ra mình ăn thử nha. Rất là thơm luôn á. Anh chị và các bạn nhìn xem, cái màu vàng rất là đẹp luôn á. Dưa mình để như vậy thì mình ăn cũng ngon rồi. Hoặc là mình cho ớt, tỏi, giã nhuyễn. Nếu mình ăn chay mình không cử tỏi thì mình cho tỏi. Nếu không mình cho ớt cũng ngon. Mình vắt vô đây một ít chanh. Món này mình ăn với cơm hoặc là với cháo, rất là ngon luôn. Anh chị và các bạn hãy làm thử món này ăn nha. Món dưa mắm dưa leo ngâm với nước tương. Mình ăn chay hoặc là mặn đều được hết. Rất là ngon luôn. Nhìn hấp dẫn quá, cái màu vàng rất là đẹp luôn. Giờ mình ăn thử nha. Dưa của mình á, rất là giòn á. Vừa ăn, không quá mặn. Ngon lắm. Anh chị và các bạn hãy làm ăn thử nha. Vậy là món dưa mắm dưa leo chay của mình đến đây đã xong. Để tiện theo dõi, anh chị và các bạn hãy nhấn nút đăng ký. Và bên cạnh có cái chuông, anh chị và các bạn hãy nhấn cái chuông luôn nha, để được thông báo khi mình có video mới. Jenny xin cảm ơn và hẹn gặp lại trong video lần sau.